Nguyễn Phan Anh Thư. Năm nay con 8 tuổi, con học lớp 22 trường tiểu học Phú Lợi. Hôm nay con xin hát bài Con Yêu Mẹ Lắm. Mẹ ơi, con yêu mẹ lắm cơ. Mẹ như tia nắng, từng phút từng giờ trị ấm tim con, xua tan lạnh giá. Lời ru của mẹ, con về thành thơ. Mẹ ơi, con yêu mẹ biết bao. Mẹ là ngọn đuốc, là những vì sao dẫn dắt cho con qua bao ngày tháng, qua những ngày dài hay những đêm hâu. Mẹ, mẹ là tình yêu. Mẹ, mẹ là mùa xuân qua bao thăng trầm. Mẹ luôn vững bước nói theo gương mẹ, con vững niềm tin. Mẹ, mẹ là tình yêu. Mẹ, mẹ là mùa xuân mai sau hồn lớn nên vóc lên hình. Mẹ là ngọn nến mai sáng trong con xin hát.